Cả nước 12.637 ca mắc mới COVID-19, giảm hơn 1.000 trường hợp. Ngày 31 tháng 1, Bộ Y tế cho biết ghi nhận 12.674 ca mắc mới COVID-19 tại 57 tỉnh thành, giảm 1.019 ca so với ngày hôm qua. Tính từ 16 giờ ngày 30 tháng 1 đến 16 giờ ngày 31 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 12.674 ca nhiễm mới. Trong đó 37 ca nhập cảnh và 12.637 ca ghi nhận trong nước, giảm 1.019 ca so với ngày trước đó tại 57 tỉnh. Thành phố có 8.517 ca trong cộng đồng, Hà Nội đứng đầu cả nước với 2.728 ca mắc mới, tiếp đó là Đà Nẵng 877, Bắc Ninh 781, Hải Phòng 552, Nam Định 474, Thanh Hóa 432, Hải Dương 404, Quảng Nam 403, Hưng Yên 381, Bình Định 355, Phú Thọ 348, Nghệ An 343, Bắc Giang 340, Kon Tum 288, Thái Bình 266, Vĩnh Phúc 260, Hòa Bình 235, Thái Nguyên 227, Thừa Thiên Huế 207, Lâm Đồng 198, Bình Phước 189, Ninh Bình 180, Thành phố Hồ Chí Minh 166, Hà Nam 159, Quảng Ninh 148, Tây Ninh 111, Cà Mau 99, Quảng Bình 96, Kiên Giang 94, Sơn La 91, Hà Giang 87, Bến Tre 87, Quảng Trị 85, Phú Yên 79, Tuyên Quang 75, Yên Bái 70, Khánh Hòa 62, Quảng Ngãi 61, Lào Cai 58, Bắc Kạn 57, Điện Biên 53, Đắk Nông 51, Bình Thuận 51, Vĩnh Long 41, Bạc Liêu 41, Lai Châu 34, Hậu Giang 30, Bà Rịa, Vũng Tàu 26, Trà Vinh 25, Cao Bằng 21, Bình Dương 21, An Giang 20, Đồng Tháp 18, Ninh Thuận 18, Long An 14, Cần Thơ 12, Đồng Nai 8. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 14.792 ca ngày. Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 185 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron tại thành phố Hồ Chí Minh 92, Quảng Nam 27, Hà Nội 14, Khánh Hòa 11, Đà Nẵng, Kiên Giang 4, Quảng Ninh 20, Thanh Hóa 2, Hải Dương 1, Hải Phòng 1, Long An 1, Bà Rịa, Vũng Tàu 1, Bình Dương 1, Lâm Đồng 1, Ninh Bình 1. Kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 2.275.727 ca nhiễm, đứng thứ 31 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 144 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 23.058 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.268.708 ca, trong đó có 2.019.633 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 513.892, Bình Dương 292.879, Hà Nội 131.518, Đồng Nai 99.889, Tây Ninh 88.179. Về tình hình điều trị, trong ngày có 4.835 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 2.022.450 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.620 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 2.536 ca, thở oxy dòng cao HFNC 498 ca, thở máy không xâm lấn 117 ca, thở máy xâm lấn 450 ca, ECMO 19 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 30 tháng 1 đến 17 giờ 30 phút ngày 31 tháng 1 ghi nhận 109 ca tử vong, trong đó tại Hà Nội 20, Vĩnh Long 8, Hậu Giang 6, Kiên Giang 6, Tây Ninh 6, Đồng Tháp 5, Bình Định 4, Bình Dương 4, Hải Phòng 4, Sóc Trăng 4, Thành phố Hồ Chí Minh 4, Bình Thuận 3, Cà Mau 3, Đắk Nông 3, Lâm Đồng 3, Bà Rịa, Vũng Tàu 2, Bình Phước 2, Đà Nẵng 2, Đồng Nai 2, Khánh Hòa 2, Thái Bình 2, Thừa Thiên Huế 2, An Giang 1, Hải Dương 1, Lạng Sơn 1, Long An 1, Nam Định 1, Ninh Bình 1, Quảng Bình 1, Quảng Ngãi 1, Quảng Ninh 1, Tiền Giang 1, Trà Vinh 1, Yên Bái 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 128 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 37.777 ca, chiếm tỷ lệ 1,7% so với tổng số ca nhiễm. Đến nay, số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam xếp thứ 24 phần 225 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 phần 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 4 ASEAN, về tình hình tiêm chủng, trong ngày 30 tháng 1 có 159.885 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm, như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 181.280.001 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 79.059.864 liều, tiêm mũi 2 là 74.137.789 liều, tiêm mũi 3. Tiêm bổ sung tiêm nhắc và mũi 3 liều cơ bản là 28.082.348 liều. Trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, Bộ Y tế chỉ đạo các đơn vị liên quan thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch COVID-19. Các địa phương không được tự đặt ra yêu cầu, quy định về phòng chống dịch trái với quy định của Trung ương và hướng dẫn của Bộ Y tế. Yêu cầu các cơ sở y tế thực hiện nghiêm chế độ trực Tết, bảo đảm đầy đủ thuốc, sinh phẩm, trang thiết bị và lực lượng cán bộ, nhân viên y tế sẵn sàng phục vụ cho công tác phòng chống dịch COVID-19 và khám, chữa bệnh cho người dân trong dịp Tết.